Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Như chúng ta đã biết, rừng mưa nhiệt đới Amazon được ví như một lá phổi xanh của thế giới, bao phủ hơn 2 triệu dặm vuông ở Nam Mỹ với những cánh rừng già rậm rạp, có phần u ám, cùng với bầu không khí quanh năm ẩm ướt. Amazon có thể được xem là khu rừng rậm lớn nhất, ẩn chứa nhiều điều đáng sợ và kinh dị nhất trên thế giới. Đây là nơi sinh sống và phát triển của hàng trăm hàng ngàn loài sinh vật bí hiểm mà có thể khiến các nhà nghiên cứu phải rùng mình. Những câu chuyện bí ẩn, những sinh vật kỳ lạ, nguy hiểm, những quái thú khổng lồ là những điều làm nên sức hút thương hiệu của chính khu rừng rậm này. Nó thôi thúc nhiều người muốn tìm đến đây để nghiên cứu và khám phá. Hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu về 7 phát hiện kinh dị trong rừng Amazon, khiến các nhà khoa học cũng phải giật mình nhé. 7. Kiến zombie. Chúng ta mới chỉ nhìn thấy zombie trên phim ảnh, nhưng các nhà khoa học đã khám phá được một loài nấm Cordyceps bí ẩn có khả năng biến những con kiến nhỏ bé thành zombie. Và chúng đang hủy diệt hàng ngàn đàn kiến trong rừng mưa nhiệt đới Amazon. Các nhà khoa học đã phải rùng mình trước sự xâm nhập và phá hủy tế bào của loài nấm đáng sợ này. Sau khi thâm nhập vào kiến, nấm sẽ vào não bộ của kiến, sau đó giết chết con vật và phát tán các sợi nấm từ đó kiểm soát và biến vật chủ thành những xác chết biết đi. Những con kiến zombie bị nấm sai khiến, đi lang thang khắp nơi và sẵn sàng cắn xé bất cứ loài vật nào mà nấm ra lệnh. Một số con còn có hành động lao đi rồi rơi tự do từ trên cao xuống mặt đất. Nó còn khiến cơ hàm của kiến phải co lại với sức mạnh phá hủy các sợi cơ, đến mức hàm của kiến không thể mở lại được. Đến sau cùng, nó biến vật chủ thành một cái xác thực sự. Loài nấm này sẽ sản sinh một cái cuống dài, đâm xuyên đầu kiến và nhô ra ngoài. Bắt đầu phun bào tử để tạo nên những con zombie khác. Chỉ mất 3 tuần để nấm xâm nhập và phát triển cho đến khi phát tán bào tử. Nếu so sánh, nó có thể được xem như sự lây lan của đại dịch Covid đang gây náo động trên thế giới. Các nhà khoa học cũng đã chứng minh các loại nấm có đủ khả năng để điều khiển tâm trí và phát triển các bào tử trong cơ thể người. Thật là nguy hiểm nếu như loài nấm này có thể ký sinh vào trong cơ thể con người, mất ý thức, bị điều khiển và giết chết là những điều sẽ xảy ra với chúng ta. 6. Xác cá voi. Cá voi được biết tới là loài động vật có vú lớn nhất hiện nay trên trái đất, và nơi đại dương kia chính là nhà của chúng. Thế nhưng không biết điều gì đã xảy ra với chú cá voi trong đoạn video này. Tháng 2 năm 2019, xác của một con cá voi khổng lồ chừng 10 tấn đã đột nhiên xuất hiện ở khu vực rừng rậm Amazon. Đã khiến nhiều người dân bản địa ở đây tỏ ra kinh hãi. Họ không biết tại sao con cá khổng lồ này lại xuất hiện tại đây. Các nhà khoa học và nhà nghiên cứu đã tới nơi để tìm ra lời giải đáp, nhưng đều thất bại vì ngay cả họ cũng sửng sốt với trường hợp này. Cứ như có một nguồn sức mạnh vô hình nào đó đã đem con cá từ vùng đại dương sâu thẳm đến và đặt lại tại vùng đất rừng rậm hoang vu này với mục đích nào đó. Nó nằm chễm chệ ở một góc rừng và có thể nói gần như được bảo toàn nguyên vẹn. Không có bất kỳ dấu trầy xước nào, xung quanh nó cũng không hề có dấu vết của bất cứ một lực tác động nào. Cây cối vẫn phát triển bình thường và dĩ nhiên việc người dân ở đây mang nó đến khu rừng là một điều hoàn toàn không thể xảy ra. Bạn nghĩ thế nào về sự việc này? Hãy comment xuống bên dưới suy nghĩ của bạn về trường hợp của chú cá này nhé. 5. Cây đi bộ. Hình ảnh những cái cây biết di chuyển đã quá quen thuộc với chúng ta trong các bộ phim. Nhưng bạn đã thấy một cái cây biết di chuyển ngoài đời thực bao giờ chưa? Đã có rất nhiều câu chuyện về loài cây sống trong khu rừng nhiệt đới có tên Socrates exohyza, một giống cây cọ có khả năng di chuyển và tìm kiếm vùng đất tốt hơn. Thậm chí theo phóng viên Carl Gruber của BBC, loài cây này có thể đi bộ 20 m mỗi năm, không giống như những loài cây khác có bộ rễ ẩn dưới lòng đất. Giống cọ này có phần rễ và gốc nổi hẳn lên khỏi mặt đất khiến chúng trông như một cây trỗi đứng hay một sinh vật có chân. Hãy nhìn cái cây này xem, những cái rễ của nó có khiến bạn liên tưởng đến các xúc tua của loài bạch tuộc ngoài biển khơi. Đây chính là những chiếc chân giúp loài cây này có thể di chuyển một cách kỳ diệu trong các cánh rừng. Cây sẽ di chuyển từ bóng râm ra nơi có ánh sáng bằng cách cắm rễ mới theo hướng đi, còn các rễ già sẽ từ từ nhấc lên trên và chết. Nhà cổ sinh học Peter Versansky, thuộc Viện Nghiên cứu Trái đất của Viện Hàn lâm Khoa học Slovak Bratislava cho biết, khi mảnh đất của chúng bị xói mòn, cây cũng sẽ đâm ra rễ mới dài và bò đi tìm nền đất cứng khác, có thể cách đó chục mét. Quãng đường nghe có vẻ ít, nhưng thực tế là khá nhiều đối với cuộc marathon của một cây cọ đó nhé. 4. Trang anaconda xanh. Ẩn sau những cánh rừng nguyên sinh xanh mướt và đầm lầy rộng lớn là sự tồn tại của một loài quái thú đáng sợ với kích cỡ khổng lồ. Trang anaconda xanh xứng đáng là một trong những con quái vật khủng khiếp nhất, đứng đầu trong chuỗi thức ăn tại Amazon. Nếu bạn đã từng nghe về loài trang này, hãy comment xuống dưới cho Thế giới hôm nay biết nhé. Một con trang anaconda sẽ phát triển liên tục và khi lên hàng lão làng, kích thước của chúng sẽ khiến bạn có thể nghĩ tới. Gần đây nhất, một con trang anaconda dài 10 m
nặng hơn 4 tạ được phát hiện và bị bắt sau vụ nổ bởi những công nhân xây dựng tại Brazil. Có rất nhiều ghi chép về kích thước của chúng. Các thổ dân Amazon đã mô tả về một con trang dài tới 15 mét, nặng hơn 1 tấn. Các nhà thám hiểm Anh thì khẳng định rằng đã tận mắt trông thấy một con trang anaconda xanh dài đến 50 mét. Liệu bạn có thể tưởng tượng được một con trang với kích thước khủng như thế này không? Khi bị trang anaconda tấn công, con mồi thường sẽ bị siết chết trong vài phút. Những hình ảnh kinh hoàng về loài trang này chính là chúng thường xuyên tấn công, chiến đấu, bóp chết và nuốt chửng cả những con hà mã, cá sấu khổng lồ, những con vật mà con này phải tính bằng tạ. Loài trang này cũng tấn công con người, nó dễ dàng bóp chết và nuốt chửng một người to lớn, khỏe mạnh. Đã có nhiều mạng người làm mồi cho trang anaconda. Không những thế, anaconda còn giết cả đồng loại của mình. Hình ảnh một con trang anaconda siết bạn tình đến chết trong đầm lầy Brazil đã được một nhà thám hiểm ghi lại trong chuyến đi của anh. Cảnh tượng khiến cho anh và những người đi cùng cảm thấy kinh hãi và sợ gai óc. Ba, kiến đầu đạn. Vị trí kế tiếp dành cho loài kiến đầu đạn, Paraponera clavata, là một loài kiến, thường được gọi là kiến thợ săn khổng lồ hoặc kiến đầu đạn. Loài kiến đầu đạn được mệnh danh là một trong những bậc thầy gây đau đớn nhất trong thế giới động vật với nỗi đau tột cùng. Sở dĩ loài kiến có biệt danh này là vì nọc độc cực mạnh của nó và cảm giác đau buốt như đạn bắn mà nạn nhân phải chịu đựng khi bị loài kiến này cắn. Vết cắn của nó được xem là ngang hàng với sứa hộp, rắn chuông, cá đuối điện, bò cạp, rắn hổ mang bành, ong bắp cày hay nhện đen góa phụ. Justin Olschmidt, một nhà côn trùng học tại Mỹ, từng miêu tả vết đốt của kiến đạn tự như thể việc đi trên thang hồng với đôi chân bị cắm chiếc đinh 5 cm. Khi kiến đạn đốt, nó tiêm vào chất độc ảo giác. Sau khi hết đau, nọc độc sẽ xâm nhập vào các cơ gây hoại tử, nhiễm trùng. Nếu không được chữa trị kịp thời, nhẹ thì mất chi, nặng thì tử vong. Một con kiến trưởng thành thường có kích thước tương đối lớn với hai màu đỏ hoặc đen với bộ hàm lớn như kẹp kìm. Chiều dài trung bình của nó từ 1,8 cm đến 3 cm, lớn hơn rất nhiều lần so với các loài kiến bình thường. Kiến đạn sẽ tấn công các loài vật mà chúng gặp trên đường đi. Lời khuyên tốt nhất cho bạn là hãy tránh đụng độ với loài kiến này nếu không muốn chịu chung số phận đau đớn như người đàn ông trong đoạn video trên. 2. Maricosi. Theo Percival H. Fawcett, nhà thám hiểm người Anh đã từng kể về một loài quái thú được gọi là Maricosi tại các khu rừng ở Nam Mỹ năm 1914. Chúng có hình dạng giống con người nhưng đầy lông lá, mang rợ, có kích thước khổng lồ với chiều cao có thể lên tới hơn 4 mét, gấp 3 lần người bình thường. Và được cho là khá thông minh khi có thể sử dụng cung tên, thậm chí sinh sống tại các ngôi làng. Tuy nhiên theo ông thì Maricosi không nói được mà chỉ lẩm bẩm những âm thanh kỳ dị và đặc biệt không thân thiện với con người. Năm 1925, Fawcett và các cộng sự đã mất tích trong quá trình tìm kiếm một thành phố đã mất. Và Maricosi được nhận định chính là thủ phạm cho sự việc này. Những dấu chân to lớn đã được tìm thấy trong khu rừng và được cho đó là của Maricosi. Cho đến nay, thông tin về Maricosi vẫn còn là bí ẩn với nhiều nhà thám hiểm khi đặt chân đến Amazon. 1. El Dorado, thành phố vàng. Bị chôn vùi và giấu kín của hàng triệu năm, tàn tích của El Dorado có thể xem là một trong những thành phố nổi tiếng nhất trong các truyền thuyết, huyền thoại tồn tại ở vùng Nam Mỹ. Theo các nghiên cứu của các nhà khảo cổ, thành phố El Dorado, hay còn gọi là thành phố vàng, là nơi sinh sống của bộ tộc Muisca. Nơi có tục đem cát vàng rắc lên người nhà vua khi vừa mới lên ngôi. Các nhà thám hiểm Tây Ban Nha đến Nam Mỹ vào đầu thế kỷ 19, họ đã nghe những câu chuyện về bộ tộc này và bắt đầu gọi thủ lĩnh El Dorado này là người mạ vàng. Nghi lễ của người mạ vàng được cho là đã kết thúc vào cuối thế kỷ 15 khi El Dorado bị một bộ tộc khác chinh phục. Thay vì El Dorado, người Tây Ban Nha đã tìm thấy hồ Guatavita và tìm thấy hàng trăm mảnh vàng dọc theo bờ hồ. Mới đây, Viện Bảo tàng Anh đã thực hiện một triển lãm trưng bày những hiện vật khảo cổ bằng vàng mà nhiều đoàn khảo cổ từng tìm thấy dưới lòng hồ hồi đầu thế kỷ 20. Cho đến nay, El Dorado vẫn còn nhiều bí ẩn và được các nhà khảo cổ tìm kiếm để khai phá thêm về nền văn minh này. Bạn cảm thấy điều nào trên đây khiến bạn thú vị hay kinh sợ nhất? Hãy comment xuống bên dưới cho thế giới hôm nay biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn những video sau.